Chào mừng quý anh chị và các bạn đã trở lại với Dịch lý ứng dụng. Trong nội dung video hôm nay sẽ bật mí cho quý anh chị biết về công dụng của các loại gương trong phong thủy, mà bấy lâu nay rất nhiều người lầm tưởng về công dụng thật sự của nó. Trong cuộc sống, chúng ta đôi khi gặp phải các vấn đề về phạm lỗi phong thủy trong nhà cửa, như cổng, cửa của nhà hàng xóm, đối diện thẳng với cửa nhà của bạn, hoặc những lỗi khác, nhẹ thì các bạn có thể tự xử lý được bằng cách là mua một chiếc gương bát quái, về đem treo lên trên cửa của nhà mình, nhằm hóa giải cửa của nhà đối diện, để tránh gây ảnh hưởng xấu cho nhà mình. Thông thường, như quý anh chị và các bạn, cũng chỉ nghe người khác chỉ bày như vậy, chứ không hiểu rõ về công dụng và cách dùng của nó. Nay Dịch lý ứng dụng chia sẻ một phần nhỏ cho các bạn được biết rõ hơn về việc sử dụng gương trong phong thủy. Hiện nay trên thực tế mà nói thì có rất nhiều loại gương và nhiều kích cỡ khác nhau được bán tràn lan ngoài thị trường và được hô có tác dụng thần kỳ trong hóa giải trong phong thủy. Sự thật thì người bán còn không hiểu rõ về chúng. Công dụng của gương là để soi và phản chiếu lại các sự vật hiện tượng, tạo sự cân bằng và được ứng dụng trong thuật phong thủy. Đầu tiên là sử dụng bố trí trong nhà, tạo cảm giác không gian bên trong nhà rộng rãi hơn. Lấp đầy các góc khuyết bằng cách gắn gương lên tường phía trong nhà, chỗ góc khuyết để cho cảm giác là nơi này không còn bị khuyết vào nữa. Gương treo trong nhà hướng ra ngoài lại cho cảm giác là đem phong cảnh bên ngoài vào trong nhà. Chẳng hạn như để phản chiếu dòng sông, cảnh tượng bên ngoài vào trong căn nhà, nơi cần thủy của nhà để như có dòng sông chảy, cảnh tượng thiên nhiên trong nhà nơi vị trí cần. Tiếp theo là để khuếch đại cường độ ánh sáng, tăng cường năng lượng dương cho căn nhà. Nhân đôi điều tốt như bếp nấu, thực phẩm, lợi nhuận trong kinh doanh, vân vân. Khi dùng gương soi phẳng trong nhà, phải tuân thủ các quy tắc sau. Gương treo phải vừa tầm nhìn, hình ảnh người phản chiếu trong gương không bị mất đầu, mất chân. Gương treo phải có độ lớn vừa phải, tránh tình trạng hình ảnh phản chiếu trong gương bị cắt nhỏ ra từng mảnh. Gương phải cho hình ảnh trung thực, không méo mó, không dị dạng, hình ảnh phải rõ ràng. Hình ảnh phản chiếu trong gương phải là hình ảnh đẹp, tràn đầy sinh khí. Nên quan sát hình ảnh trong gương ở mọi góc độ nhìn để đảm bảo tiêu chí này. Tiếp đến là gương lồi, dùng để chỉnh lệch hướng và phân tán các tia ác xạ, các sát khí từ phía trước chiếu vào. Và tiếp theo là gương lõm, có công dụng là thu hút và làm lệch hướng tất cả các sát khí và các tia ác xạ xung chiếu. Thông thường các bạn treo gương trước cửa để hóa giải, phải mua gương có hình bát quái thì mới có công dụng trong hóa giải, đó là không thật sự đúng như các bạn suy nghĩ. Nếu phía trước đối diện cảm thấy thật sự có ảnh hưởng tới căn nhà của bạn thì chỉ cần mua một chiếc gương lồi, kích cỡ hợp lý treo lên, là đã có tác dụng chỉnh lệch hướng các tia ác xạ rồi, nên tránh mua nhầm gương lõm hay phẳng, tùy theo trường hợp mới có thể sử dụng. Không phải cứ thấy nhà hàng xóm đối diện, là phải mua gương treo đâu, không khéo lại mất tình làng nghĩa xóm như chơi. Gương mang nhiều ý nghĩa trong phong thủy và có nhiều công dụng khác nhau, tuy nhiên, bạn cũng không nên quá lạm dụng gương. Dưới đây là một số lưu ý về phong thủy treo gương phòng khách bạn nhất định không nên bỏ qua. Chỉ treo gương nguyên vẹn, tránh treo gương bể vỡ, rạn nứt làm méo mó hình ảnh, nên là hình tròn, vuông, oval hoặc chữ nhật, tránh đặt những hình dạng nhọn, cần vệ sinh gương sạch sẽ và thường xuyên, nếu để bị che mờ hoặc bám bẩn sẽ không tốt cho phong thủy. Với các loại gương nhỏ, nên để vị trí cao, tránh xa tầm với của trẻ em. Gương vỡ sẽ không chỉ gây nguy hiểm cho trẻ mà còn là điềm không tốt cho vận hạn gia đình. Về độ cao gương phải phù hợp với độ cao và không gian trong phòng. Ngoài ra, cũng vì tác dụng nhân đôi, nên nhiều người cũng đặt gương trước những biểu tượng của tiền bạc, sự sung túc với mong muốn nhân đôi điềm may mắn, đồng thời cũng tránh để gương đối diện với những thứ cũ kỹ, tồn đọng. Gương không được chiếu vào giường ngủ ở bất kỳ góc độ nào. Trong phong thủy việc treo gương giống như một con dao hai lưỡi. Nếu được treo đúng vị trí và hợp theo phong thủy, nó có thể khiến không gian phòng trở nên rộng rãi, thoáng và mang đến nhiều tài lộc. Nhưng nếu được treo không đúng vị trí, nó có thể mang lại vận hạn cho gia chủ và các thành viên trong gia đình. Hy vọng thông qua nội dung video, các bạn đã có được những kiến thức nhất định để tránh gặp phải những lỗi không đáng có khi thiết kế gương treo cho căn nhà của mình nhé. Cảm ơn quý anh chị và các bạn đã theo dõi kênh. Chúc các bạn thật nhiều niềm vui và sức khỏe trong cuộc sống. Hẹn gặp lại ở video sau.